Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với channel của mình, lại là mình đây. Ok, bạn còn nhớ về một mô hình AI trước đây vì quá mạnh, sau đó bị cấm phát hành về lo ngại về security không? Vâng, đó chính là Claude Fable 5. Thì hiện tại mình đã có thể sử dụng được Claude Fable 5, thì đây là một sự quay trở lại khá là đáng mong đợi. Không còn là chatbot đối thoại thông thường, Claude Fable 5 là thế hệ Gen AI được trang bị kỹ năng đặc biệt, đó chính là Long Horizon Autonomy, có nghĩa là khả năng tự trị dài hạn. Nó xử lý các vụ kéo dài hàng giờ, hàng ngày mà không cần đến sự can thiệp của con người. Nhất của Fable 5 là Adaptive Thinking, khả năng thích ứng. Thì một lượt gọi API của Claude Fable 5 có thể lên đến vài phút để có thể lên được một kế hoạch hoàn hảo. Có khả năng tự động dispatch và phối hợp với các sub-agent, tự động kiểm thử và tự động đối chiếu dữ liệu so với dữ liệu gốc. Nhờ đó mà Claude Fable 5 có thể hoàn toàn tránh được lỗi hallucination, lỗi ảo giác. Để chứng minh sức mạnh của Claude Fable 5 thì hôm nay mình sẽ sử dụng Claude Fable 5 kết hợp với Agentic Loop để tạo ra một website có tên là chuyên gia tư vấn tuyển sinh ảo. Thì ở đây mình sẽ sử dụng dữ liệu đầu vào 5 năm của tất cả các trường đại học, rồi sau đó sẽ sử dụng AI để có thể phân tích và đưa ra các nguyện vọng tốt nhất cho các bạn sinh viên vừa thi Trung học phổ thông quốc gia 2026. Ok, trước khi đi với phần demo thì mình sẽ view qua một số thông tin ở trên trang thủ Anthropic để nói về Claude Fable 5 nha. Đầu tiên thì là Fable 5 đã chính thức available vào ngày 1 tháng 6 này. Trong đó sẽ bao gồm Claude Code, Claude Cowork. Với bản Pro, bản Max và bản Team thì mình sẽ có thể sử dụng Fable 5 up to đến 50% theo dạng tuần limit. Cái này lưu ý là chỉ đến ngày mùng 7 tháng 7 thôi nha. Sau ngày mùng 7 tháng 7 thì các bạn sẽ phải trả phí theo dạng là use credit, có nghĩa là các bạn sẽ sử dụng bao nhiêu thì trả bấy nhiêu đấy. Thì cái này sẽ được reliable ở trên AWS này, Google Cloud này, hay là Microsoft này. Có nghĩa là các bạn chỉ có thể sử dụng Claude Fable 5 cho đến ngày 7 tháng 7. Sau đó thì các bạn sẽ trả phí theo dạng use credit. Tiếp theo thì mình sẽ view qua một số cái benchmark. Ok, đây chính là phần benchmark của Claude Fable 5. Các bạn có thể thấy là thông số khá là kinh khủng đúng không? Thì Claude Output 4.8 cũng khá là kinh khủng rồi, nhưng mà Claude Fable 5 còn kinh khủng hơn. Thì các bạn có thể nhìn thấy các thông số về Agentic Coding này chiếm đến 80%, hơn gần 10%, hơn 10% so với Claude Opus. Agentic Coding thì quá là kinh khủng. Knowledge Work 29,8%. Thì như phần benchmark này thì mình đánh giá là Claude Fable 5 là một cái dạng model khá là kinh khủng đúng không? Thì ở đây mình sẽ có phần nổi bật nhất là phần Cyber Security thì lên đến 78%, có nghĩa là gần gấp đôi so với Claude Opus 4.8. Thì đây là một cái phạm trù, một cái lĩnh vực mà Anthropic đã làm khá tốt, là khá là đáng sợ. Thì ở đây thì Claude Fable 5 thì khi mà chỉ thông số này thì mình khá sure là Fable 5 sẽ tiêu tốn rất nhiều token. Thì để có thể chứng minh thì mình sẽ sử dụng demo trong phần tiếp theo nha. Ok, phần này mình sẽ demo chi tiết về Claude Fable 5. Mình sẽ sử dụng Claude Fable 5 để mình tạo ra một website dành cho những cái thí sinh mà vừa thi tốt nghiệp trung học phổ thông xong. Thì website của mình sẽ có ý tưởng là đầu tiên là thí sinh sẽ khi mà thi xong á thì sẽ biết điểm của mình đúng không? Nhưng mà lúc đó thí sinh cũng chưa biết mình đạt được nguyện vọng nào chẳng hạn, thì thí sinh sẽ cần một cái trang web để mình tham khảo những cái điểm đầu ra đầu vào để lựa chọn những cái trường của mình mong muốn. Thì ở đây website của mình thì mình sẽ lấy dữ liệu từ năm 2018 đến bây giờ, thì khoảng tầm 5 năm thì mình sẽ lấy cái dữ liệu mà điểm chuẩn các trường
Và khi mà các bạn năm nay mà các bạn thi xong á, thì các bạn có thể lấy cái điểm đấy của mình và các bạn lên trang web của mình để các bạn nhập điểm vào. Thì khi mà nhập điểm vào á, thì mình sẽ sử dụng model clause để mình tính toán cái, dựa trên cái điểm đấy mình sẽ tính toán với những cái điểm 5 năm trước để xem, để đưa ra những cái expect cho các bạn, để các bạn có thể tham khảo những cái trường. Thì để dễ hiểu hơn thì các bạn có thể nhìn vào trên hình. Thì ở đây bước 1 thì mình sẽ có phần khởi động yêu cầu này, thí sinh nhập điểm số cho phổ thông quốc gia này. Khi mà nhập điểm xong thì bước 2 thì mình sẽ sử dụng agent điều phối để phân tích điểm số này, tự động tính điểm ưu tiên và lên kế hoạch song song cho các sub agent để chuyên phân tích dữ liệu này, tính điểm này. Bước thứ 3 là sẽ duyệt parallel, duyệt song song đấy. Thì mình sẽ đọc những cái phần tài liệu của mình, phần markdown của mình, điểm chuẩn 5 năm cho các trường như là Bách Khoa này, Kinh tế Quốc dân này. Bước 4 thì mình sẽ tính toán phân tích những cái xu hướng của mình để xét điểm. Bước 5 thì mình sẽ thu thập và sắp xếp các nhóm vào, thì sẽ dựa trên những cái rule của mình để mình sắp xếp những cái nguyện vọng an toàn, vừa sức và thử thách. Bước 6 là phần verify, phần hallucinate, thì để đảm bảo là tuyệt đối không bị sai, bị hallucination, và verify cái agent hoạt động độc lập. Thì mình sẽ mở lại trực tiếp các file điểm của các trường để đối chiếu xem con số có khớp 100% hay không. Đấy, thì nôm na như vậy. Thì bây giờ mình sẽ đi vào phần coding nha. Ok, thì đây là màn hình class của mình. Thì ở đây thì mình đang có model là Fable 5, thì nó sẽ include đến ngày mùng 7 thôi. Thì bây giờ mình sẽ sử dụng nó để code ra một cái website như mình vừa chia sẻ lúc nãy. Thì ở đây thì mình sẽ tập trung sử dụng phần Fable 5 trước. Còn những cái chức năng như là chat này, core work này, những cái button như là artifact này, customization thì mình sẽ có một video hướng dẫn riêng. Thì hôm nay video này mình sẽ chỉ tập trung vào sử dụng cái model Fable 5 thôi. Ok, bây giờ bước đầu tiên mình sẽ chọn folder chứa code của mình. Thì đây mình sẽ open folder. Mình sẽ tìm đến cái folder mà mình đã tạo trước đó rồi. Thì đây là mình sẽ có Fable Unitest. Trong cái folder Fable Uninaps này thì mình đã có hai file, đó chính là đầu tiên là file root này, và thứ hai là file data này. Thì mình sẽ chọn ở đây. Ở đây mình sẽ choose workspace này. Trước khi vào phần prompt thì mình sẽ show cho các bạn xem là folder dữ liệu của mình. Đầu tiên mình sẽ vào phần chứa cái data của mình. Ok, đây là phần chứa cái data của mình. Thì mình sẽ sử dụng Obsidian để mình chứa những cái file data, file markdown của mình. Thì mình cũng đã có một cái video giới thiệu về Obsidian rồi, thì các bạn có thể tham khảo thêm nha. Đầu tiên thì mình sẽ có một data này. Thì trong này thì mình sẽ thống kê được những cái điểm của các năm ở đây. Đây là phần điểm mà mình đã thống kê ở đây. Thì khi mà class đọc đó, thì class sẽ lấy bộ dữ liệu này và lấy những cái link này của mình và sẽ phân tích dữ liệu. Thì bất kỳ những cái chủ đề nào hay bất kỳ lĩnh vực nào thì bạn cũng có thể làm giống mình nha. Mình sẽ cung cấp data cho class để class có thể phân tích. Tiếp đến là phần rules. Thì ở đây phần rule này thì mình cũng sẽ sử dụng file MD để lưu trữ. Thì mình sẽ có cái quy chế cộng điểm tuyển sinh khu vực 2026 này. Thì mình sẽ nốt ở đây. Thứ hai thì mình sẽ sử dụng prompt để mình tạo ra website. Ok, thì đây chính là prompt của mình. Thì bản chất là mình sẽ tạo ra một cái, mình sẽ sử dụng cái công nghệ full stack này, UI UX expert này. Mình sẽ dùng data scientist 3D này để mình sẽ dựa vào dữ liệu này, phần data của mình này, và mình sẽ nốt ra những cái điểm mà
clause sẽ cần phải lưu ý như là ví dụ là no hallucination này, zero rooting là phần làm tròn. Thì khi mà sử dụng điểm để tính toán á, thì mình sẽ khá là chú trọng vào cái phần làm tròn này. Tiếp theo là phần logic này. Logic thì khá đơn giản thôi, mình sẽ cộng 3 điểm vào và mình sẽ có những cái rule shape group này. Tiếp theo là phần UI UX 3D này, advanced này, phần output này. Ok, thì mình thấy là khá đầy đủ rồi. Ở đây mình sẽ chọn là model Fable 5. Mình sẽ sử dụng chế độ là Plan Mode. Mình sẽ sử dụng phần effort 2 này thì mình sẽ chỉ để ở mức 3 thôi. Ok, thì bây giờ mình sẽ chạy prompt. Ok, như các bạn có thể thấy Grok bắt đầu tìm hiểu về cái file phần thư mục data của mình và sẽ hiểu cái structure trước khi lên cái plan cho mình. Grok sau khi đọc xong thì bảo là không phải là CSV này. Đây là một file markdown thuần túy. Ok. Thì đây Grok sẽ hỏi mình về cái sample table structure. Ở đây thì mình sẽ allow nhé. Đây bắt đầu Grok sẽ bắt đầu đang tính cái token của mình. Grok sẽ tính toán được năm 2023 thì sẽ không bao gồm bảng. Thì đây 2023 thì mình đang chỉ sử dụng text thôi. Thì nhưng mà khi mà phân tích thì Grok cũng đã tìm ra được cái lỗi đấy của mình và Grok sẽ check lại cái format cho mình. Đây Grok đang đọc cái điểm chuẩn năm 2023 của mình. Thì như bạn có thể thấy là Grok sẽ quét một lượt phần data của mình và Grok đã bắt được những cái lỗi của mình từ cái prompt của mình. Ok, tiếp theo đến phần file 2024 này. Đọc xong đã tìm hiểu xong phần data rồi. Tiếp theo là đến phần implementation plans. Grok đang tạo cái plan cho mình. Ok, bạn có thể đợi một khoảng thời gian để Grok có thể tạo ra phần plan cho mình. Thì Grok đã xử lý xong phần plan của mình. Thì ở chế độ plan á, thì bạn có thể Grok sẽ không tự động code trước mà Grok sẽ cho mình cái plan thì mình có thể view được cái plan đó trước khi mà mình apply. Thì đây mình sẽ thấy là Grok lên cho mình một cái plan khá là chi tiết. Thì ở đây sẽ có phần data actual này, phần format này, phần university name, phần core logic này, phần file to create này, phần implementation step này. Ok, mình nghĩ là khá là đủ rồi. Thì bây giờ mình có thể accept and auto mode luôn. Mình sẽ không cần phải chỉnh sửa gì nữa. Mình sẽ bấm accept and auto mode thì tự động Grok sẽ dựa trên plan này và sẽ thực hiện phần coding. Ok, mình sẽ chờ một khoảng thời gian để Grok sẽ coding giúp mình nha. Sau khi chạy khoảng 15 phút thì mình đã thấy Grok đã tạo cho mình ra một trang web. Nhưng ở đây Grok sẽ có thêm một bước là sẽ tự launch và tự verification cái web của mình. Nhưng mà trong prompt của mình không hề có nhắc đến phần testing. Nhưng mà ở đây Grok Fable 5 vẫn có thể tự mình mở app lên này và tự mình check những cái button, mình check những cái logic ở đây. Mình thấy điểm này khá là hay. Đây là bây giờ Grok vẫn đang preview
lại cái phần mình đã làm. Ok, thì đây là trang web mà Claude đã sinh ra cho mình. Thì ở đây mình sẽ thấy có là mình sẽ nhập điểm này, mình sẽ có các bộ lọc này. Bây giờ mình sẽ thử nhập điểm, mình sẽ điểm môn 1 là 8,25. Từ đây thì mình chưa phân ra môn toán, tiếng Anh hay là gì cả, mình chỉ nôm na là sẽ có 3 môn thôi. Với 8,5 chẳng hạn. Môn 3 là 9 đi. Điểm khu vực cộng 0,5. Mình sẽ phân tích cơ hội của mình. Thì ở đây là tổng điểm xét duyệt là 26 này. An toàn là trường có tỷ lệ rất cao 402, vừa sức 22. Thử thách là 2. Ở nhóm 2 an toàn có 402 trường, bao gồm những trường ngoại thương Đại học Đà Nẵng này. Thì đây mình sẽ có thêm chức năng là lưu vào wishlist. Ở đây mình sẽ lưu vào xem nào. Lưu vào ở đây thì mình sẽ hiện lên đây. Học ngoại thương này, mình sẽ lưu vào thêm. Đây sẽ hiện lên Đại học Công nghệ Thông tin. Nhóm thử thách ở đây sẽ có Đại học Huế, Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn. Điểm chuẩn là khá là cao, từ 26 đến 29 điểm. Thì đây mình được 26 điểm thì đang thấy thiếu 0,7 nữa thì sẽ đưa vào nhóm thử thách này. Ok, mình sẽ lọc theo thành phố Hà Nội chẳng hạn. Hà Nội, mình sẽ phân tích lại. Có vẻ như cái loại trừ thành phố này chưa đúng rồi. Bình Dương. Ok, thì cái này mình sẽ sửa. Như bạn có thể thấy thì đây là một list danh sách các trường của mình. Mình sẽ sửa lại điểm thành 6, 5 điểm đi. Phân tích cơ hội. Thì ở đây cái phần nhóm thử thách sẽ nhiều lên chẳng hạn. Khi mà kéo xuống dưới thì ở đây thì mình sẽ có bản đồ chiến lược 3D này. Đây là phần 3D của mình. Cũng khá là hay. Mình sẽ nhìn ngang, nhìn dọc, mình sẽ xoay, nhìn ngang này, zoom này. Khi mà kích vào thì mình sẽ có thông tin các trường. Mình thấy cũng ok. Khi mà xuống cuối thì mình sẽ có suất báo cáo, mình sẽ tải về. Ở đây thì mình sẽ có cái file PDF để mình có thể export ra cái dữ liệu của mình. Ok. Thì ở đây thì mình sẽ update lên một chút, đó chính là ở đây thì mình sẽ nhập thêm ngành nữa, thêm ngành, và từ ngành thì mình sẽ nhập điểm các môn. Để nâng cấp hơn thì ở đây mình sẽ có một prompt là mình sẽ có thêm là tổ hợp môn này, và mình sẽ nhập điểm theo cái tổ hợp môn đấy để mình có thể lọc ra dễ dàng hơn. Ok, thì đây là prompt mình. Thì ở đây thì mình sẽ có thêm phần nhập tổ hợp môn này. Đây mình sẽ có Dynamic Hero Input Section. Mình sẽ có tổ hợp môn đây. Thì mình sẽ nhập prompt mình để Claude Fable xử lý. Thì ở đây thì mình cũng sẽ mất một khoảng thời gian để Claude Fable xử lý. Thì mình nghĩ cũng khá lâu đấy, bởi vì Claude Fable dựa trên những cái data và những cái phần aura của mình là Claude Fable sẽ phân tích khá sâu. Thì ở đây thì mình cũng sẽ đợi một khoảng thời gian để cho Claude Fable có thể coding nha. Thì Claude Fable 5 đã render xong thì sẽ mất khoảng 15 phút cho cái việc update này. Thì bây giờ mình sẽ lên, mình sẽ kiểm tra, mình sẽ load lại trang. Ok, thì ở đây mình sẽ có thêm phần bộ lọc theo trường này, lọc theo khoảng điểm này, loại trừ thành phố này, lọc theo học phí. Thì ở đây thì mình cũng đã có tổ hợp môn rồi. Thì mình sẽ có toán, lý, hóa này, Anh này, toán, hóa, sinh này. Thì đây mình sẽ sử dụng là toán, vật lý, tiếng Anh đi. Môn toán là 8,25, vật lý là 8,75, môn tiếng Anh là 7,25 chẳng hạn. Mình sẽ tính điểm tổ hợp khối A1 là
25 điểm, an toàn là 176 trường, vừa sức là 119 trường và thử thách là 0 trường. Mình sẽ có option như là Đại học Kinh tế Quốc dân này, sĩ quan công binh này, cũng sẽ có phần biểu đồ và phần xuất báo cáo. Ok, thế đây mình sẽ cho điểm thấp hơn một tí, mình sẽ để 6 điểm đi. 6 điểm đi. Cái này 6 điểm. Ở đây thì an toàn của mình sẽ là 109 trường. Điểm chuẩn năm 2018 là 18,24, Đà Nẵng khoảng 35 đến 57 triệu. Điểm chuẩn 2018 là Công nghiệp Hà Nội là 16 đến 20 này. 2019 là 16 đến 23 và 2020 thì 18 đến 26. Thì mình đã compare cái dữ liệu này thì nó khá là chính xác rồi. Thì đợt trở lại lần này của Claude Fable 5 thì mình nghĩ là nó đang không giống như lần trước. Ở phần trước thì khi mà mới ra mắt thì Claude Fable 5 mình nghĩ là đã mạnh hơn rồi. Thì bản trở lại gần này thì mình nghĩ là đã bị nerf đi khá nhiều rồi. Nhưng mà so với sức mạnh của các model hiện tại thì Claude Fable 5 quá là kinh khủng đi. Thì mình đánh giá là Claude Fable 5 là cái model khá là đáng để các bạn có thể thử sử dụng. Có một điểm nữa là Claude Fable 5 thì về cái mặt mà render coding thì mình nghĩ là nó khá là lâu so với các model khác, nhưng mà bởi vì nó cần cái tính chính xác khá là cao và cái mặt tính toán logic nên là nó sẽ cần thời gian. Và một điểm nữa là tính toán lâu và cái context token window của Claude Fable 5 nó khá là tốn đi nha. Thì mình mới sử dụng thì mình thì cũng đã tiêu tốn gần khoảng 200k token rồi. Thì các bạn có thể lưu ý. Như các bạn có thể thấy thì chỉ với điểm thi Trung học phổ thông quốc gia TOEFL, Claude Fable 5 đã tự động tính toán này, phân tích này và xác định cái điểm số và đưa ra một cái nguyện vọng hầu như là chính xác nhất dành cho các bạn sinh viên. Như các bạn có thể thấy thì chỉ với điểm Trung học phổ thông quốc gia TOEFL thì Claude Fable 5 đã có thể tự động quét dữ liệu này, tính điểm này và đối chiếu chéo và đưa ra một cái nguyện vọng cho các bạn thí sinh tham khảo. Thì trong quá trình làm thì Claude Fable 5 không hề bị hallucination, thì đó chính là sức mạnh của Claude Fable 5. Nếu bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên nhấn like, share, subscribe kênh và để lại một comment cho mình phía bên dưới, mình sẽ giải đáp. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.